Ông đã biến một cái gia sản từ 100 triệu đô trở thành một gia sản tỷ đô vào năm 1992. Chào mừng bạn đến với series video Cà phê Tài chính. Trong cái video này thì tôi xin chia sẻ một cái bài học vô cùng thành công của một bậc kỳ tài, ông George Soros. Ông đã biến một cái gia sản từ 100 triệu đô trở thành một gia sản tỷ đô vào năm 1992. Và đây là một trong những cái sự kiện mà ông đã đoán được cái sự sụp đổ của đồng bảng Anh và ông đã thu lợi về 1 tỷ đô. Và cũng vào trong khoảng những năm 1997, ông Soros cũng thu hàng tỷ đô nhờ bán khống khi mà khủng hoảng diễn ra ở Đông Nam Á. Và ông cũng chính là chủ của Soros Quantum Fund. Đó là một cái quỹ rất là nổi tiếng trên thế giới với cái tỷ suất sinh lời vô cùng là tuyệt vời, từ 30 đến 50% hàng năm trong suốt cái thời gian ông điều hành cái quỹ đó. Bên cạnh đó thì ông Soros cũng là một cái nhà từ thiện rất là hào phóng, bậc nhất trên thế giới. Và ông Soros có một cái triết lý rất là nổi tiếng, đó là việc đúng hay sai không quan trọng, cái quan trọng là nếu bạn đúng thì bạn kiếm được bao nhiêu tiền, và nếu bạn sai thì bạn mất bao nhiêu tiền. Ông cũng cho rằng là những cái kinh nghiệm và những cái máu liều của ông ở trong đó là những cái nhân tố mà đã giúp cho ông có được những cái thành tựu nổi bật. Và hôm nay thì tôi xin phép được chia sẻ 5 cái khuyến nghị từ ngài Soros để giúp cho chúng ta có được những cái thương vụ đầu tư thành công. Đầu tiên, đó là trong đầu tư hãy cứ im lặng và làm. Thì trong đầu tư tài chính, mỗi một cá nhân thì giao dịch với một cái thị trường lớn khác nhau. Thế nên ta không cần phải khoa trương danh mục của mình làm cái gì. Hãy học cách giữ kín, im lặng thông tin đang làm và rút kinh nghiệm sau mỗi chiến dịch, thay vì là những cái sai lầm lặp đi lặp lại. Cái thành công thứ hai, cái khuyến nghị thứ hai là lựa chọn đúng xu hướng để đầu tư. Đôi khi trên thị trường chứng khoán, nhiều nhà đầu tư vẫn đặt ra những thắc mắc rằng là sao họ lại lựa chọn những công ty tốt nhất để mua cổ phiếu nhưng sau đó giá nó vẫn suy giảm. Thì theo quan điểm của Soros thì là khi mà ông mua một cổ phiếu của một công ty tốt ấy, là chưa đủ. Một trong những yếu tố quan trọng khác đó là phải chọn đúng thời điểm của cái mã cổ phiếu đấy trên thị trường, bằng cách là sử dụng phân tích kỹ thuật với các biểu đồ biến động giá để từ đó tìm ra các cái điểm vào thị trường lợi thế nhất. Đấy là một trong những cái khuyến nghị số 2, đó là cái lựa chọn xu hướng cực kỳ quan trọng. Và những cái biểu đồ này thì thông thường là nhà đầu tư mới lại có một cái kiến thức hoặc là có cái hiểu biết rất là hạn hẹp. Chính vì vậy cho nên để trở thành một nhà đầu cơ lỗi lạc thì chắc chắn bạn phải rất là am hiểu về phân tích kỹ thuật. Và cái khuyến nghị thứ ba, ông Soros ông ấy nhấn mạnh rằng là quyết đoán ở mọi quyết định đầu tư, dù là mua hay là bán, phải quyết đoán. Một số nhà đầu tư thì thường rất là khó khăn khi mà phải ra quyết định mua hay là quyết định bán. Họ thường do dự, không dám ra quyết định rõ ràng và họ cảm thấy không chắc chắn khi mà quyết định mua hoặc là quyết định bán. Đa số các nhà đầu tư thì không chịu quan sát diễn biến của thị trường một cách khách quan mà hay làm theo cảm tính. Họ luôn tự mình phân tích cũng như là đưa ra các xu hướng dự báo và thiếu những cái ý kiến, những cái nhận định khách quan từ thị trường. Và chính từ đó là làm cho họ do dự đã xuất hiện trong phần lớn các nhà đầu tư, và khi cần phải quyết định thì họ lại không biết là phải làm gì. Chính vì vậy cho nên là khi mà đã quyết định được thì nó đã muộn, nó đã trôi qua một cái thời điểm tốt nhất, và nhà đầu tư rất dễ bị mắc phải là cái vị thế mua không đủ tốt và dẫn tới là thua lỗ và không kịp bán, hoặc là vào lại đúng cái đỉnh của một nhịp phục hồi, hoặc là lúc bán thì lại vào đáy của một nhịp điều chỉnh. Đấy, nó rất là nhiều rủi ro. Và bài học là nhà đầu tư cần phải có cái sự quyết đoán cao trong cái hoạt động đầu tư của mình. Đây cũng là một cái tính rất là quan trọng mà bạn cần phải luyện tập trong một thời gian dài khi mà chúng ta làm đầu tư. Cái này tưởng là dễ nhưng không hề dễ. Có là cần ra quyết định là nó phải nhất quán, nó phải quyết đoán, có là phải tính toán trước. Đôi khi là tâm lý nói chung là nó vẫn còn một cái do dự. Và đến cái thứ tư khuyến nghị của ông Soros, đó là nên bỏ ngoài tai các cái tin đồn. Ở trong thị trường tài chính, nó là sự hỗn mang giữa truyền thông của các bên. Mỗi một bên đều có những đội truyền thông khác nhau, sử dụng các cái kênh truyền thông chính thống để loan tin nhằm kéo được cái sự ủng hộ của đám đông thuận theo cái tung tin làm cho mình được tích cực
Ví dụ như là một cái mã cổ phiếu khi người ta ra những cái tin tốt thì hoàn toàn cái mã đấy làm thu hút được một lượng tiền vào và làm cho mã cổ phiếu đó có thể tăng trưởng. Cho nên là khi mà mình làm đầu tư ấy thì hạn chế tối đa là bị thao túng bởi thông tin ở trên thị trường. Thông tin có thể đến từ những loan tin truyền miệng, hoặc là đến từ trang mạng xã hội, hoặc là các diễn đàn chứng khoán, hoặc là thông qua các trang báo chí chính thống nhá. Và sẽ hơi quá khi nói rằng phần lớn trong số chúng ta, trong số những thông tin của chúng ta nhận được từ những nguồn trên là không cần thiết, không thực sự mang lại hiệu quả trong hoạt động đầu tư. Tâm trí thì có rất là nhiều người sẽ bị làm cho chúng ta bị hoang mang, hay còn gọi là bị thao túng tâm lý. Và Soros cho rằng một trong những cái cách mà làm mất tiền trên thị trường chứng khoán là chăm chỉ nghe ngóng đọc báo, nghe đài, xem TV, một nguồn tin không chính thống, sau đó không ai kiểm chứng, và những cái tin đồn thì luôn loan ra và làm cho nhà đầu tư thường có những quyết định vội vã, và chính cái quyết định đấy làm cho bản thân nhanh mất kiểm soát, và nhất là làm nhà đầu tư mới và dẫn tới thất bại. Để thành công, ông khuyên những nhà đầu tư nhỏ lẻ như chúng ta là phải bỏ ngoài tai tất cả những cái ý kiến tác động từ thị trường, từ báo chí, từ mạng xã hội. Và đặc biệt ông nhấn mạnh rằng là mình phải trang bị kiến thức để tự mình quản trị, tự mình thực hiện những cái chiến lược đầu tư của bản thân theo kế hoạch định sẵn. Và cái khuyến nghị thứ 5 ông đưa ra là đừng đọc các cái dự báo, hãy học cách phản ứng với thị trường một cách nhanh nhạy. Đối với Soros thì vốn dĩ thị trường tài chính nói chung và thị trường chứng khoán nói riêng là không thể dự báo được. Đấy, đối với ông nói thế. Vì thế cho nên luôn chúng ta có nhiều kịch bản, và ông luôn nói rằng là ít nhất phải có 2 cái kịch bản thuận và kịch bản ngược. Trên thị trường chứng khoán và thực tiễn là thị trường diễn ra ngược lại với những gì chúng ta dự báo. Đối với mỗi nhà đầu tư cá nhân, ông khuyên là hãy học cách phản ứng một cách nhanh nhạy chứ không chỉ đơn thuần là dự báo, và hãy đưa ra các kế hoạch, các kịch bản trước khi bước chân vào thị trường. Nếu thế này thì thế này, nếu thế này thì thế này. Có nghĩa là nó phải rất là linh hoạt, nó phản ứng nhanh. Thế vậy là chính từ 5 cái nguyên tắc trên làm cho những cái thương vụ đầu tư của Soros nó rất là nhanh, nó rất là tức thời, nó rất là sát với thị trường. Cảm ơn bạn đang theo dõi video của Phạm Thành Biên. Cảm ơn bạn. Hãy chia sẻ nó ngay để có thể giúp đỡ được ai đó ở ngoài kia. Phạm Thành Biên xin cảm ơn bạn.